Hello and welcome to Learning Vietnamese with Thảo. Chào mừng các bạn đã đến với kênh Cùng học tiếng Việt với Thảo. Today we are going to learn the name of a beautiful town in the northwest of Vietnam. Sa Pa. Sa Pa. Sa Pa. Sa Pa. Sa Pa. Sa Pa. Thank you, and I look forward to seeing you in next video. Bye bye.